dậy đến mức độ vậy không còn gì mà nói không bây giờ. còn gì để mà nói nữa. Bây giờ không làm luôn với con nữa. Đấy ông Mất bắt dậy. hết Đi chỗ này nó sống chỗ khác. đấy Cái đấy tính ông vào mình đây nó- nói hay nhà các anh Đấy, ra ra ngoài mà đến đây là thằng ý thằng nọ luôn là đẹp quá. đấy ông Không bắt biết hết nhiều lần này nó đấy vậy nên thằng Hoàn nó bảo ông hí 10 ông không được đi 5 không 6 phải. Đúng rồi, không sợ tính này. vỡ cam nó cũng bảo rồi này tính ông hí vậy mở nó vỡ cam nào nó đi nó bảo với anh chị ạ nhà cháu chưa làm cái bậc hè lên quả tháng 8 thì ngày ông xuống 1 chiều với 2 chiều một từ hôm nhà cháu làm ông ghe Đấy. không xuống với nhà cháu Đấy. không xuống với nhà em nữa mà làm sao mà đấy ông ghe đi ông ghe nó không xuống đi nữa bây giờ ông chỉ xuống với nhà ông chiều đi xuống nhà thằng chuyển thôi còn nó không vén bằng nhà em nữa vậy thì em mới bảo ông Cam làm sao mà từ hôm giờ mình làm cái bậc hè hiên này là ông cậu không vén mặt đây ông Cam nó bảo một câu xuống thì mất nước mất nhờ không xuống không cần đấy là vợ Cam này nó bảo đây xong rồi xuống mà nó bảo nhà nó cổ ngõ đi nó ý tôi bực lên thằng Cam khuyến này nó không đi lối này nữa nó đi hết đường mới như kia đó vậy tôi nửa tôi không bảo gì kệ người ta đi đâu đi được gì phải nó mồm nó nói đấy ông bảo thì nó đi đường đẹp rồi nó không đi vào lối này nữa cả thằng Vạn Thai vậy thì nó không đi lối này đâu giờ nó đéo đóng góp cái này nữa nó đi lối dưới rồi ông bảo vậy người ta đi lối nào người ta kệ người ta quyền cái ra những được gì trên này người ta đóng góp được không nó quyền người ta có đi đâu mà cái chỗ u lối này là bà không có góp đây là đấy nay mai mình động chứ hôm qua nó đến nhà bà không đứa nào thì Khải không ông chỉ không đến à ông Chí thì nhà bà đấy vậy thì ông Khải đến bảo thăm đến bạn đấy cái chỗ này đóng góp năm ngoái là tất cả điện quét lương máng là 150 đây trong nhà hướng vậy thì mình cháu đóng được qua nó đến anh coi gì có góp không không chưa góp cháu chưa góp tôi vậy này nói với chị biết vậy chính thằng Tài là nó bức xúc với thằng Tiến về với ông Khải làm không nói gì bây giờ mẹ nó bảo 25 triệu nó bảo 50 triệu đi chị Hòa nó làm thì nó phải thông qua chúng cháu nó không thông qua được ý hai người là đổ ý con vụ thực này là nó đổ như vậy cháu bực lắm cháu bảo vậy nhá nó mất được biết vậy cũng đừng đóng góp cái chú ý đấy nó bảo vậy trong thật lệ rồi có bóng điện tôi ngay đó thế là bắt đầu hôm ý là đến thu thì thằng Nhơn là với lại thằng Tuyến là cứ đứng ở cái cây ớt nhà tôi đấy đứng đấy là rất nó mơ là ăn sống đấy còn thằng Tài với lại thằng Trường là với lại ngồi ở hiên tôi mời vào nhà để mà thôi chúng cháu tranh thủ không vào nhà đâu bà không nghĩ cái gì phụ chúng anh em cháu đến thu đi tiền rong vậy xong nó bảo vậy thì các anh là thu như thế nào vậy là thằng Trường với thằng Tài nói là báo cáo với bà là tiền rong cống vét với lại tiền điện là mỗi một suất là 150 vậy tôi đấy nó nói vậy xong tôi bảo thế này bây giờ thì thôi là cái tiền điện với lại cái tiền vét